Chào các bạn, đây là cái máy xay vỏ chai bia mình mới vừa chế xong. Mình sẽ quay chi tiết xong mình sẽ giật cho nó nổ và cho các bạn coi. Đây là cái máy Edge mình 3.5 horsepower. Đây là hai bánh xe, bánh nhựa đúc để có gì mình dỡ cái đầu kia lên và đẩy đi, di chuyển cho dễ. Đây là cái bình ga, bình profen. Chủ yếu là mình để thử cái lưỡi dao xay chai bia diễn như thế nào. Thành ra mình làm những cái đồ đang có sẵn, không tốn đồng bạc nào hết. Ok, đây là cái kệ để mình để cái thùng hứng chai bia ha, hứng mấy cái vụn chai bia ra. Đây là cái máng xay bột mì Việt Nam thôi. Đây là cái tay cầm để mình dễ di chuyển. Còn đây là cái ống để mình bỏ chai bia vô. Ở trên có cái lá chắn để giữ cho cái miệng chai bia khỏi văng ra, nhưng đây là mình hàng tạm thôi cho nên nó còn hai khe hở ngay đây, nó cũng có văng ra chút đỉnh này, mình sẽ tính sau. Ok, bây giờ mình giật máy lên cho các bạn coi ha. Mười năm ăn nhậu tiêu tốn hết 48.000 đô. Hôm nay mình quyết định chế cái máy này để kỷ niệm 10 năm ăn nhậu. Rồi mình xay chai bia diễn ra để mình sẽ nấu lại. Mình sẽ làm một loại chai khác và bán. Mỗi một chai ít nhất cũng phải trên 1,5 đồng bằng cái chai bia mình mua ở tiệm, mà có thể là hơn. Ok.
ha. Rồi sao? Cái mũi. Mình cứ lựa ra. Quên chào. Bye bye. Xong 24 chai, chưa tới 5 phút. Bye bye các bạn.